Chào mừng bạn đã quay trở lại với series nghiệm anime. Trong tập tiếp theo của Golden Time, kể về một bóng hồng được coi là hoa khôi năm nhất của Đại học Fukurai, đó là Kaga Koko, một cô gái vô cùng cá tính, luôn luôn cháy hết mình khi theo đuổi người mình yêu. Nhưng trái với vẻ ngoài lộng lẫy và luôn tỏa ra nguồn năng lượng tích cực ấy, thì Koko thực tế lại là một cô gái vô cùng cô đơn. Vậy lý do cụ thể là gì? Hãy cùng tớ theo dõi và tìm kiếm câu trả lời ngay bây giờ nhé. Mở đầu tập 2 là khung cảnh về Banri. Cậu chạy giữa màn đêm tối, xung quanh là những tán cây ở một nơi nào đó, có thể là bệnh viện, và có thể cậu đã chạy ra khỏi đó mà không báo trước. Hình ảnh đó có thể là trong quá khứ, cũng có thể là trong giấc mơ, gợi lại phần ký ức nào đó mà cậu đã lãng quên. Điều này khiến chúng ta càng tò mò với những sự thật về Banri trong tương lai. Vậy là cũng đã được một tuần kể từ ngày Banri và mọi người cùng nhập học. Như thường lệ thì cậu vẫn thấy bóng dáng của Koko ngày qua ngày luôn tìm tung tích của Mitsu. Gia thế của Koko có thể cũng không hề tầm thường. Cô có bố là người sở hữu một bệnh viện có tiếng. Tuy vậy, đôi khi việc có những ánh nhìn không thoải mái từ mọi người hướng về Koko cũng là điều khiến cô ấy cảm thấy khó khăn trong việc kết thân với những người bạn đồng trang lứa. Không phải vì cô ấy không đủ chân thành hay tử tế để có thể làm bạn với mọi người, mà vì hiệu ứng tâm lý đám đông. Một số sẽ cho rằng cô ấy quá tầm với, một số khác lại nghĩ rằng cô ấy là tiếp người tự kiêu, không thích hợp làm bạn. Chính vì vậy, về lâu dài sẽ hình thành nên những khoảng cách vô hình giữa cô ấy và những người khác. Tại thời điểm này, khi nghe được những lời nói của bạn bè đồng trang lứa về Koko, Banri cũng cảm thấy có chút gì đó không thoải mái. Có lẽ phần nào cậu cũng hiểu được cảm giác của Koko hiện giờ. Chúng ta cũng thoáng thấy được hình ảnh của Linda, tiền bối của Banri, khi thấy chị ấy hướng nhìn dõi theo cậu. Một chi tiết có thể là sự gợi ý cho một mạch truyện có sự tham gia của Linda trong tương lai. Một ngày nữa tại giảng đường lại kết thúc, trở về nơi ở chung. Banri và Mitsu đúng nghĩa là hai sinh viên năm nhất với một số đồ hộp, mì ăn liền, bánh kẹo khoái khẩu được mẹ của Banri gửi tới. Nếu bạn đã từng là sinh viên, chắc hẳn không quá xa lạ với hình ảnh đồ đạc chất đống, lộn xộn và hành trình dọn dẹp sau những kỳ thi cực căng não đâu nhỉ. Quay trở lại chủ đề về Koko, hai người bạn Mitsu và Banri cũng có một chút tranh luận về cô ấy. Banri cũng vẫn đảm bảo với Mitsu rằng chưa hề cho Koko biết thời khóa biểu của cậu, bởi nếu điều đó xảy ra thì coi như Mitsu cũng có thể sẽ không còn đường lui. Banri cũng kể cho Mitsu về một tuần qua khi quan sát Koko. Thực sự cô ấy không có bất kỳ người bạn nào hết, ngồi trong lớp cũng một mình và chỉ muốn gặp Mitsu thì lại không được. Dưới góc nhìn của Banri, đó là sự cô đơn. Hẳn trong lòng cậu cũng mong cô ấy có thể cải thiện tình hình được lúc này. Nhưng với cùng một sự việc, khi ở một góc nhìn khác thì có thể mọi chuyện cũng sẽ được nghĩ theo chiều hướng khác. Mitsu thì cho rằng Koko vốn dĩ chỉ cần chủ động gây ấn tượng, cùng với ưu điểm là có ngoại hình ưa nhìn, thì mọi việc cũng sẽ dần trở nên dễ dàng. Về phía Mitsu, cậu có thể biết rõ rằng mọi người sẽ cảm thông được cho Koko và cô ấy sẽ không cô đơn tới vậy. Nhưng khi nhìn vào cậu, không phải ai cũng có thể hiểu được và cho rằng cậu là người may mắn khi có được cô bạn tuổi thơ ấu xinh đẹp và luôn chủ động, bởi chính cậu là người trong cuộc, người muốn thoát khỏi sự ràng buộc tâm lý suốt những thời gian qua. Banri có thể thấy cảm thông với Koko, nhưng cậu chưa phải là người có thể trực tiếp an ủi cô ấy ở thời điểm hiện tại. Mitsu có thể giúp Koko trở nên ổn hơn, nhưng bản thân cậu vốn không muốn và cũng không quan tâm điều đó. Câu chuyện tưởng chừng như đơn giản, nhưng với mỗi một góc nhìn có thể sẽ phức tạp hơn chúng ta nghĩ. Tạm gác lại cuộc tranh luận về Koko, hai người bạn cùng đi tham dự bữa tiệc giao lưu của câu lạc bộ điện ảnh. Mitsu đã rủ Banri tham gia cùng. Tại đây, Banri đã gặp lại người bạn trước đó đã từng giúp cậu nhặt tài liệu của Mitsu làm rơi. Đó là Oka Chinami. Cô ấy cũng là thành viên của câu lạc bộ điện ảnh. Mitsu quyết định tham gia chung. Về phía Banri, cậu sẽ thăm một vài câu lạc bộ nữa rồi mới ra quyết định. Không may thay, chỉ vì một phút không đề phòng, Banri đã bị kéo vào động quỷ của câu lạc bộ trà đạo mà trước đó cậu đã từng được giới thiệu qua. Trước sự chứng kiến bất lực của Mitsu, Nami và mọi người, khi ấy cậu mới thực sự biết được rằng câu lạc bộ trà đạo thực ra không chỉ có trà mà còn có cả sinh tố lúa mạch và còn nhiều thứ đáng sợ hơn với nhiều hình thức khác nhau. Tiêu biểu trong đó có thể kể tới cả đô Phật. Cậu vô tình bị kéo vào một trận đấu với một anh chàng khác, cũng là sinh viên năm nhất, chịu chung số phận như cậu. Cậu ta tự xưng là 2D vì vốn không thích các cô gái nữ sinh 3D đời thực. Vậy là thật may vì sau đó họ vẫn tồn tại sau 5 tăng nữa cùng với câu lạc bộ trà đạo. Sáng hôm sau, như thường lệ, Banri cùng Mitsu tới trường.
Coco vẫn canh chừng để tìm ra Mitsu ngay trước cổng. Sau giờ học, Banri có gặp lại Linda. Chị ấy lại cứu cậu một phen nữa khỏi cuộc săn đón của các câu lạc bộ. Tình cờ thay, cậu cũng gặp Coco, vẫn tìm kiếm Mitsu và vẫn hỏi Banri liệu có biết Mitsu ở đâu không. Mặc dù biết Banri cũng sẽ không trả lời. Đột nhiên, những thành viên của câu lạc bộ trà đạo tiếp tục khuyên nhủ Banri tham gia. Nhưng may mắn thay, lần này Banri chưa bị lôi kéo đi vì họ nghĩ cậu đang đi với Coco. Thế là cô ấy cũng hỏi rằng liệu Banri đã được bao nhiêu câu lạc bộ mới tham gia. Câu hỏi của Coco vốn dĩ đã có sẵn câu trả lời, mặc dù Banri không nói. Vì lúc này cô ấy hầu như không có lời mời tham gia nào cả, chỉ ít là chỉ một cũng không. Do vậy, cô ấy phần nào chỉ muốn có sự đồng cảm từ một ai đó. Và như vậy, dù có băn khoăn về cảm xúc thật của Coco, Banri cũng mong muốn và gợi ý rằng cô ấy nên chủ động bắt chuyện với những người bạn khác. Trong lúc đó, tờ rơi mà Coco cầm trên tay lại vô tình bị nhắm tới bởi chủ gian hàng của câu lạc bộ xã giao, cũng chính là chủ nhân của những tờ rơi đó. Và câu lạc bộ này chủ yếu là nhậu. Vậy là cả hai người cũng bị kéo đi theo người chị tiền bối của câu lạc bộ đó. Kết quả là họ đành gượng gạo chấp nhận lời đề nghị tham gia hoạt động trong trạng thái bần thần tới mức muốn sập nguồn. Tuy chưa biết kết quả ra sao, nhưng họ cũng nghĩ rằng cứ tham gia hoạt động trước rồi sẽ quyết định gia nhập câu lạc bộ. Vậy là tập 2 của Golden Time đã kết thúc. Liệu trong tập tới, Banri và Coco có quyết định tham gia câu lạc bộ đó hay không? Hãy cùng đón chờ trong tập tiếp theo nhé! Nếu bạn thấy series này thú vị, hãy nhấn nút like để ủng hộ mình và đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất nhé! Xin chào và hẹn gặp lại!